được chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình Dấu ấn huyền thoại. Chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông và giải trí Điền Quân thực hiện, được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ tư hàng tuần trên HTV7. Chương trình rất hân hạnh nhận được sự đồng hành của Colorman Fashion. Dấu ấn huyền thoại, hào quang là nhất thời, huyền thoại là mãi mãi. Và kính thưa quý vị và các bạn, trong chương trình Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay, Colorman rất hân hạnh được giới thiệu đến quý vị một nhân vật có gần 50 năm gắn bó với cây đàn tranh và là người có công gìn giữ và lưu truyền tinh hoa của âm nhạc truyền thống Việt Nam. Đó chính là nghệ sĩ ưu tú Hải Phượng. Nghệ sĩ ưu tú Hải Phượng sinh ra trong một gia đình có truyền thống âm nhạc dân tộc. Ngay từ bé, chị đã được mẹ là nhà giáo ưu tú, nhạc sĩ Thúy Hoang, truyền dạy cho về đàn tranh. Khi lên 7 tuổi, chị được theo học đàn tranh tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh. Hơn 15 năm khổ luyện với cây đàn tranh từ trung học dài hạn đến đại học. Đến năm 1992, Hải Phượng đoạt giải nhất cuộc thi tài năng trẻ đàn tranh toàn quốc lần thứ nhất. Từ đó, cái tên Hải Phượng đã tạo được dấu ấn đặc biệt trong lòng người mến mộ nhạc dân tộc và đờn ca tài tử. Năm 1993, Hải Phượng cùng giáo sư Trần Văn Khê sang Paris thực hiện đĩa nhạc mang tên Đàn tranh xưa và nay của hãng Okora và giành 2 giải thưởng của chính phủ Pháp, đánh dấu bước phát triển mới trong sự nghiệp đàn tranh của mình. Trong suốt quá trình hoạt động nghệ thuật, nghệ sĩ Hải Phượng đã được mời đi biểu diễn ở rất nhiều quốc gia trên thế giới, cũng như tham dự nhiều liên hoan âm nhạc và giao lưu quốc tế. Chị đã xuất bản nhiều album đàn tranh như Tình ca quê hương, Bến xuân, Tiếng xưa, Làn điệu cội nguồn, Tiếng đàn Hải Phượng. Với ngón đàn vô cùng điêu luyện và say đắm lòng người, tính đến nay, cùng với công việc giảng dạy tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, nghệ sĩ ưu tú Hải Phượng đã có 45 năm gắn bó với đàn tranh, góp phần không nhỏ vào việc bảo tồn và phát triển nền âm nhạc truyền thống, xứng đáng trở thành cái tên lưu dấu trong lòng khán giả yêu nhạc dân tộc. Kính thưa quý vị khán giả, như thường lệ thì trước khi chúng ta đến với những màn trình diễn vô cùng đặc sắc, thì bây giờ thì Colorman mời quý vị các bạn hãy cùng lắng nghe những cái chia sẻ của nghệ sĩ ưu tú Hải Phượng về tình yêu với cái đàn tranh, nhạc cụ truyền thống của dân tộc Việt Nam mình. Cho đến thời điểm này thì Hải Phượng đã gắn bó với cây đàn tranh được 45 năm. Như vậy là Hải Phượng đã bắt đầu quen, bắt đầu đụng tới cái đàn lúc mới có 5-6 tuổi thôi đúng không ạ? Kính thưa anh Bửu Điền và kính thưa quý vị khán giả, xin cho Hải Phượng chia sẻ một đôi điều. Năm 1976 là năm đầu tiên sau giải phóng mà Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, lúc đó là còn tên là Trường Quốc gia âm nhạc, tuyển sinh. Thì năm đó đầu tiên là không có tuyển đàn tranh thì Phượng phải thi vô đàn bầu. Nhưng mà trong cái thời điểm đó thì cái cây đàn bầu, cái cần của đàn bầu lại là cần tre, nó rất là cứng. Thế mấy ông thầy nói rằng là trời ơi, nhỏ này nó kéo không biết, nó kéo cái đàn chắc nó đi luôn quá. Thì mấy thầy mới nói là nhưng mà có năng khiếu, thì mấy thầy chuyển qua là học đàn tranh. Thì lúc đó Phượng cũng dạ mình học đàn tranh thôi. Thì lúc đó Phượng đi vô cái cây đàn tranh nó cao hơn mình một khúc như thế này. Vậy mà từ đó đến giờ là đã mấy chục năm trôi qua. Bây giờ thì cũng có cây đàn tranh nó thấp hơn mình, nhưng cũng có cây đàn tranh bây giờ nó vẫn cao hơn mình. Gắn bó với cây đàn tranh là 45 năm. Vậy thì cho tới giờ phút này, Colorman nghĩ rằng là có thể nói nó giống như là một phần của cuộc sống luôn á, mà nó là cuộc sống của Hải Phượng luôn. Vậy thì cái điều gì làm cho Hải Phượng gắn bó cây đàn tranh, và bây giờ với Hải Phượng thì ở cây đàn tranh nó có cái gì đặc biệt tới cái mức mà Hải Phượng phải gọi như yêu nó, mà xem như nó là máu thịt của mình đó? Thưa anh, thưa quý vị khán giả, có những cái điều mà nó phải thấm sâu từng ngày. Khi Phượng còn nhỏ thì mỗi giờ tập là Phượng sẽ để một cái đồng hồ. Khi nào mà hết giờ nó reng lên là mình được đi chơi. Thích lắm, cứ chờ nhiều khi đồng hồ sao nó không chạy, sao nó cứ đứng hoài à. Nhưng mà càng lớn thì mình càng được có thêm nhiều kỹ thuật,
rồi mình lại có những cái tình cảm, và cho đến bây giờ thì mình có thể nói được trên cái cây đàn tranh với cái tình cảm của mình. Thì tập đàn nó không còn là giờ nữa, mà tập đàn là đến khi nào mà mình thích, hoặc là mình đàn cho mình nghe. Khi nào mà mình buồn, mình vui, mình có thể thả hồn vào cây đàn, thì bây giờ là chơi đàn chứ không còn tập đàn nữa.
Kính thưa quý vị các bạn, chúng ta vừa được chứng kiến cái màn trình diễn tiết mục đầu tiên của nghệ sĩ ưu tú Hải Phượng trong chương trình Dấu ấn huyền thoại. Carmen cũng kiến thức rất là nông cạn. Mình cũng không hiểu là tại sao hôm nay là phải là 13 cây và cộng với cái cây của Hải Phượng là 14. Khi mà làm cái chương trình này á thì Hải Phượng muốn có một cái kỷ niệm với những người học trò của mình. Thì Phượng đã gọi lại cái group đàn tranh. Thì có những người mà Phượng bước chân bắt đầu chính thức dạy ở Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh cũng quay về. Ở đây có 2 bạn. Rồi có những bạn là bắt đầu học từ lúc 7 tuổi vô Nhạc viện thì Phượng là người dạy đầu tiên. Ở đây cũng có một bạn. Theo như Phượng nói là đây có 2 cô là giống như là đệ tử đời đầu á. Ha. Đệ tử đời đầu từ những năm mấy Phượng nhớ không? Dạ, Phượng vào Nhạc viện năm 1999 cuối năm. Thì cái lứa đầu tiên mà Phượng dạy chính là 2 bạn của năm 2000. Rồi vậy chắc mình xin phép giao lưu với 2 bạn đời đầu. Rồi xin chào bạn, bạn tên gì, bạn giới thiệu ngắn gọn rồi cái kỷ niệm của bạn với cô. Xin được kính chào quý khán giả đang xem chương trình Dấu ấn huyền thoại hôm nay. Thì em tên là Anh Nguyệt và hiện là nghệ sĩ bên nhà hát ca múa nhạc dân tộc Bông Sen. Và hôm nay thì rất là vinh dự khi mà được cô giáo gọi quay lại để mà tham gia giao lưu cái chương trình này. Cái lúc mà em vào Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh á, thì em chưa được học đàn tranh trước. Thì cô là người đã rất là kiên nhẫn, kiên trì mà để mà dạy em từng ngón đàn đầu tiên. Nên là khi nói về những kỷ niệm này có một phần xúc động. Và để mà có được ngày hôm nay thì em rất là cảm ơn cô. Xin cảm ơn bạn Anh Nguyệt rất là nhiều. Thôi giờ mình đi qua bạn Hoa Xuân đi. Anh nhìn thấy anh rơm rớm anh cũng biết hỏi gì luôn á. Nhưng mà chắc chắn dạ rất là xúc động. Những cái dịp như thế này cũng không có nhiều đúng không anh Nguyệt ha? Xin phép bạn Hoa Xuân ha. Hoa Xuân là cùng thời với lại em học cùng năm. Em học cùng năm với lại chị Anh Nguyệt. Hiện tại giờ em đang công tác ở đâu? Em thì ham vui cho nên là em không có công tác ở đâu mà cụ thể một nơi, mà là em là tự do. Dạ, chỗ nào mà vui vui là em có mặt. Em nói về là anh hiểu rồi, hôm nay ở đây là vui đúng không? Dạ, em có... Ở một góc độ khác ngoài chuyện tình cảm ha, thì trong cái vấn đề chuyên môn á, thì Hải Phượng đã giúp như thế nào trong cái công tác chuyên môn của em cũng như là cái đam mê nghệ thuật của em? Là chị Phượng và cô Thúy Hoang là 2 người thầy đầu tiên đã đặt cái nền móng cho em, đã truyền cho em cái lòng yêu âm nhạc. Tại vì ngày bé em tính em như con trai vậy đó, em không có thích nhạc dân tộc. Nhưng mà ba em là người dân Nam Bộ, ba em muốn là em phải dịu dàng nết na, ngồi mặc áo dài như bây giờ anh thấy nè. Đó, thì sau những cái năm tháng mà học về đàn tranh và được cô Thúy Hoang và đi theo chị Hải Phượng nhìn chị đánh nhạc, những cái bài nhạc rất là lãng mạn, rất là trữ tình, thì sau cái thời gian đó em lớn lên thì em mới có cái sự thay đổi về cái tâm hồn của em. Thì từ đó em mới bắt đầu em yêu nhạc, và cụ thể là nhạc dân tộc cổ truyền của mình. Và từ đó bắt đầu anh thấy không, em mới duyên dáng được giờ đó. Hải Phượng có cái chia sẻ gì với hai bạn những đệ tử đời đầu vẫn còn gắn bó với nhau ở góc độ đồng nghiệp nữa thì Hải Phượng thấy thế nào? Phượng cảm thấy rằng là mình đi dạy không chỉ là truyền kiến thức, mà là mình truyền niềm đam mê, mình truyền những cái ngọn lửa ở trong tim mình đến những người mà thực sự các bạn ấy thích, thì mình cảm thấy rất là hạnh phúc. Trước khi chúng ta bước sang tiết mục kế tiếp thì chắc là xin phép cô cho Carmen hỏi một bạn mà nãy mình nhớ là bạn này vẫn còn đi học. Bạn tên gì? Dạ, con tên là Như Quỳnh ạ.
Trước đây á, con tìm tới đàn tranh là tại vì con thấy con muốn theo kiểu cách hiện đại. Cho tới khi vô trường học thì con học đa số là học nhạc cổ. Con ngán lắm luôn, con không có muốn học nữa. Con muốn dừng ở đó, con muốn nghỉ học rồi. Con mới được cô Hải Phượng, cô kêu qua để cô dạy. Cho nên là khi mà em bước qua cô Phượng dạy là em không hiểu sao từ đó là em không có ý định nghỉ nữa luôn. Và không có bao giờ có trong đầu là nghỉ học chuyên môn gì hết. Hơn nữa tự nhiên bây giờ em lại thích nhạc cổ rất là nhiều hơn luôn. Thực sự thì hôm nay Phượng mới nghe cái tâm sự của Quỳnh. Cũng cảm ơn Quỳnh là hôm nay cô đã nghe cảm nghĩ của bạn ấy.
Rồi, xin quý vị bạn cho ta một tràng pháo tay cho giọng ca Tú Quyên, giọng ca rất ngọt ngào của Tú Quyên. Xin chào anh. Thưa quý vị các bạn, đây là nghệ sĩ ưu tú Huỳnh Khải. Một số quý vị khán giả chắc có lẽ cũng ít biết là thầy Huỳnh Khải là đàn anh của rất nhiều thế hệ. Anh cho em hỏi là lý do sao mà anh có mặt trong cái buổi ngày hôm nay? Anh tự nguyện hay là có gì lý do nào khác? Kính thưa quý vị cùng các bạn thân mến, tôi rất là may mắn được tham dự trong chương trình này. Đó là một cảm xúc rất là đặc biệt, bởi vì tiến sĩ, nghệ sĩ ưu tú Hải Phượng, người vừa là đàn em, vừa là người bạn học, vừa là người đồng nghiệp. Hiện bây giờ cô Hải Phượng cũng là một người lãnh đạo trong khoa. Thì nếu tôi là giảng viên, tôi cũng là nhân viên của cô Hải Phượng. Chẳng những cái lời mời của cô mà nó đúng vô cái tâm trạng của tôi với cái bài Dạ Cổ Hoài Lan. Bởi vì mà ngay từ nhỏ ở dưới quê tôi nghe những người ta chèo xuồng, người ta cũng ca dơi dơi cái bài Từ Phủ Tướng. Rồi tôi lên đồng, tôi đi cày cấy thì tôi cũng nghe mấy anh đi chăn trâu cũng như tôi ca dơi dơi những cái câu báo kiếm sắc phán lên đàn. Rồi tôi lên học ở đây thì tôi được cô Thúy Quang đờn, cô Thầy Đời đờn, cô Châu đờn cái bài Dạ Cổ Hoài Lan rất là lạ. Rồi tôi nghe thầy Trần Văn Khê nhận xét về những cái từ ngữ trong Dạ Cổ Hoài Lan cũng rất là hay. Những cảm xúc đó có thể theo tôi hoài. Cái bài đó có lẽ là nó sống với tôi từ hồi tôi nhỏ giờ tới bây giờ. Nếu mà tôi còn sống được vài năm nữa chắc nó cũng sống hoài tới tôi. Thì đó là một cái điều mà tôi rất là vui mừng. Một cái cảm xúc rất là đặc biệt khi mà tôi ngồi đây nghe tiếng đờn tranh của cô Hải Phượng rao lên. Thì cái cảm xúc của giai điệu Hoài Lan thể hiện qua tiếng đờn tôi, những cái chữ đờn không biết từ đâu có lẽ là trong đó cũng có nhiều cái sai. Mong quý thính giả lượng tình tha thứ. Chiều chiều trước bên vắng lối, ai ngồi ai câu ai sâu ai thảm, ai thương ai cảm ai nhớ ai trong. Thuyền ai thấp thoáng trên sông đưa câu mãi đầy. Đưa câu mãi đầy chằn lòng nước quằn quê mang loan tay ôm đàn tình tan tinh tịch, cung réo rắt đau lòng riêng càng thêm chành. Ngồi trong bàn nào đâu bàn mơ mịt trời mây én nhang lia đôi. Tình là tình đau thương ôi tình ôi, ba xuân
nợ chi tôi đây với lệ, vì ai tề đã nguyện cùng nhau lời thề hãy con ghi cao sanh kia nợ treo chi chẳng cho tình suy hiệp rồi lý nào có ra gì. Hải Phượng có những cơ hội để đi nước ngoài và có những cái chương trình đó, có những chương trình là giao lưu đàn tranh của các nước, đàn tranh nói chung. Việt Nam thì có đàn tranh, ở Trung Quốc thì có Guzheng, Hàn Quốc thì có cây câm và Nhật Bản thì có Koto. Phượng nhớ có một lần sau khi mà mình diễn xong thì đài truyền hình đã đến quay và họ viết một bài báo. Thì khi mình đem về cho các bạn dịch á, thì có một cái nhận xét của một ông nhạc sĩ. Ông nhận xét rằng là sau này khi tất cả các cây đàn tranh đều giống nhau ở một điểm là kỹ thuật, chạy rất nhanh, sử dụng hai tay đều nhau, tay phải cũng như tay trái, thì cái cây đàn nào nói lên được tiếng nói đặc biệt, có một bản sắc đặc biệt và có những giai điệu đẹp đặc biệt, thì cây đàn đó sẽ có một cái chỗ đứng rất vững chắc mà không hề bị lẫn vào cây nào khác. Ý là ông nói là cái cây đàn tranh của mình là tại vì khi mà lúc sinh thời thì giáo sư Trần Văn Khê, thầy của Phượng, cũng hay nói rằng là bàn tay phải là bàn tay tạo ra âm thanh, nhưng bàn tay trái lại là bàn tay làm đẹp và nuôi dưỡng âm thanh. Bàn tay trái đi từ trái tim ra, cho nên những cái tình cảm, những cái ý nghĩ, những cái suy nghĩ của mình sẽ được truyền qua bàn tay trái. Và bàn tay trái của cây đàn tranh rất quan trọng ở việc là nó nói lên được buồn, vui, thương, giận với những cung bậc khác nhau. Thì càng học mình lại càng thấy là đúng thật, cái bàn tay trái thực ra là nó rất dễ đánh. Thế nhưng đánh để cho mình cảm và đánh để cho mọi người cảm thì không hề đơn giản tí nào. Và cái đàn tranh của Việt Nam nó lại làm được những cái nhấn nhá của nó, những cái nhấn mà có thể nói rằng là mình cảm giác là nhấn đứt ruột á. Mình có thể nhấn những cái đứt ruột. Và đôi khi những cái bài cổ khi mà mình đánh á, mình cảm giác là có một cái luồng điện nó chạy ra và tất cả cánh tay này nó nổi gai ốc lên. Là lúc đó là nó không phải sử dụng cái lực của cánh tay nữa mà nó sử dụng cái lực từ trong người. Vì thế mà tại sao những người giỏi như là nhạc sư Nguyễn Vĩnh Bảo, rồi thầy giáo sư Trần Văn Khê chẳng hạn, khi các ông đánh thì mình cảm thấy được cái nội lực từ trong người ông toát ra, mặc dù thân hình thì rất là nhỏ nhắn. Đã bao lâu rồi không về miền Trung thăm người em. Nắng mưa đêm ngày cách chợ giờ xa xôi đôi đường. Người ơi, có về miền quê hương Thủy Dương, nước chảy còn vương bao niềm cho nhắn đôi lời, dẫu xa muôn trùng tôi vẫn còn thương sao là thương. Nhớ ai xuôi thuyền bên ngự đẹp trắng soi đêm trường, và nhớ tiếng
đêm nào trăng thề đã vang ước hẹn đẹp lòng người đi. Em biết chăng em đã bao thu rồi vắng lạnh lòng trái đi ngàn phương. Mỗi khi sương chiều xóa nhòa phồn hoa nơi phố phường. Người ơi, nếu còn vầng trăng soi dòng hương, núi ngự còn thông reo chiều buông, tôi vẫn còn thương. Vắng lạnh lòng trái đi ngàn phương. Mỗi khi sương chiều xóa nhòa phồn hoa nơi phố phường. Người ơi, nếu còn vầng trăng soi dòng hương, núi ngự còn thông reo chiều buông, tôi vẫn còn Ở cái thế hệ của Colorman thì chắc chắn là tất cả quý vị các bạn sẽ biết giọng ca của Vân Khánh rất là ngọt ngào, sâu sắc và gắn liền với các cái bài hát âm hưởng dân ca, đặc biệt là Huế. Xin hỏi là Vân Khánh có phải người Huế không? Tại vì thấy Vân Khánh mỗi lần hát cái bài nào về Huế, bài đó nó cũng nghe nó cũng sâu, thiệt sâu, nó đã thiệt đã. Em ơi, chờ anh về, đừng cho năm tháng xóa mơ thương nhớ. Cho phép Vân Khánh chào quý vị khán giả và em chào anh MC dễ thương. Dạ, nói lộn hoài. Nói lộn hoài. Thực ra thì Vân Khánh là sinh ở Huế nhưng mà gốc ba mẹ là Quảng Trị. Thực ra nhưng mà thời điểm đó cũng là Bình Trị Thiên, cho nên là cái dòng nó cũng không có khác là bao nhiêu. Và chính vì vậy Khánh sinh ra ở vùng đất miền Trung, cho nên là những cái bài về Huế nó khá là thuận lợi, tại vì đó như là cái thổ âm của mình á, cho nên mình hát như cách mình nói, như cách mình sinh hoạt hàng ngày như sao, và tính cách con người ở miền Trung như thế nào thì mình đặt để cái tâm tư vào đó, cho nên khi mà mọi người nghe Vân Khánh hát về Huế nó rất là tự nhiên và nó như là ăn trong máu của mình vậy. Chính vì vậy mà Vân Khánh cũng được quý vị khán giả yêu thương và biết đến qua những ca khúc về Huế á. Bây giờ mới hỏi Phượng nè, là vì sao ca sĩ đầu tiên lúc nào mà Hải Phượng cũng nhắc đến lại là Vân Khánh mà không phải là ai khác ạ? Thưa quý vị,
Hải Phượng với Vân Khánh á, thì đã có thời gian làm việc rất là lâu. Hai chị em thì cũng học cùng trường. Vân Khánh cũng tốt nghiệp Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh ra. Và hai chị em lại có cơ duyên là rất thường hay đi biểu diễn chung với nhau. Nhưng mà chương trình của tên của người nào thì người kia cũng rất là muốn có mặt. Phượng nói vậy để lần sau mà anh Carmen có mời Vân Khánh là thế nào cũng có hai Phượng. Trời, chị nói làm em mừng. Một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn nghệ sĩ ưu tú Vân Khánh đã đến với dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay cùng với chị Hải Phượng. Chúc cho Vân Khánh ngày một tươi trẻ hơn và cái giọng hát thì càng ngày càng ngọt ngào hơn. Vân Khánh cũng rất cảm ơn chương trình. Nói chung là những khách mời ngày hôm nay rất là nhiều người. Thì không biết là đó là những người mà Hải Phượng chọn vì một lý do gì đó, hay là vì tình cảm, hoặc là vì bạn bè chơi chung với nhau. Và ngày hôm nay thì nó là một cái sự kiện mà Hải Phượng muốn là tất cả anh chị em chúng mình cùng góp mặt trong một cái chương trình để lại một cái kỷ niệm cuộc đời. Anh rất là tin tưởng, bởi vì đúng là những người chơi hôm nay, người thì là bạn, người thì là học trò, đàn em cùng đứng trên một cái sân khấu chỉ với một cái ý nghĩa duy nhất thôi. Ngày hôm nay sẽ là cái ngày mà tập hợp tất cả mọi người lại để cùng ghi lại một cái kỷ niệm của chúng mình. Quý vị biết rằng là cái ngày hôm nay một bài đó, nó chỉ có vài phút thôi, nhưng mà thật sự ra là nhóm Phượng đã tập rất là nhiều lần. Và chính những cái ngày tập mới là những ngày thật vui của chúng tôi. Khi đó là chúng tôi ăn uống trà sữa, rồi nhiều khi nói chuyện lung tung, rồi tám, rồi tập. Rồi thành ra là đáng lẽ là người ta chỉ tập 1 ngày 2 ngày thôi, kéo nhau ra tập 1 tháng trời, mà lúc nào cũng thích thôi tập nữa đi, thôi tập nữa đi. Dạ, điều này rất là quý.
Chỉ với một cây đàn tranh mà cho chúng ta một cái không gian âm nhạc mà trong đó mình cảm giác mình là một cái thực thể nó vô cùng nhỏ bé, cái cảm xúc không biết diễn tả như thế nào. Phải nhờ Hải Phượng chia sẻ một chút xíu về cái bài này, rồi tất cả các kỹ thuật Hải Phượng sử dụng trong bài Sakura vừa rồi. Thưa quý vị, bài biến tấu Sakura dựa trên bài dân ca Sakura của dân ca Nhật Bản do mẹ Phượng là nhà giáo ưu tú Phạm Thúy Hoàng sáng tác. Cái bài dân ca này người ta biến rất là nhiều cái biến tấu dựa trên Sakura. Thế nhưng mà cái biến tấu của Việt Nam có cái điểm đặc biệt. Hồi nãy các quý vị đã nghe, nó có tiếng đục và nó có tiếng trong. Mà ở các nước khác á, nó chỉ có một tiếng thôi. Nó không có được hai tiếng giống như mình. Mình có những cái kỹ thuật ví dụ như là nhưng mà đến khi mình gạt rồi, nó giống như là một cơn gió thật là mạnh và hoa đó nó rơi xuống. Thì cái nuance của mình nó rất là to, nhỏ. Và cái tiếng đàn của mình có thể làm được tiếng đục và tiếng trong. Thì người ta rất là thích. Hải Phượng mất thời gian bao nhiêu lâu từ lúc mà bắt đầu tập bài á cho tới lúc mà mình cảm thấy mình đánh, mình có thể biểu diễn được á? Có một lần có một người đến hỏi mẹ Phượng: cô ơi, con học cái đàn này chừng nào con biểu diễn được? Mẹ Phượng nói là 1 năm. Cái người ta nói nếu mà con cố gắng, con cố sức, con ngày nào cũng tập, con quyết chí tập thì bao nhiêu lâu? Mẹ Phượng nói 3 năm. Cái người ta nói không, ngày nào con cũng tập, ngày nào con cũng trên đàn, nhất quyết tất cả các kỹ thuật con sẽ đều đánh được hết. Thì con phải cần bao nhiêu năm để con diễn giống như là cô Hải Phượng? Thì mẹ Phượng nói 20 năm. Cái người ta nói ủa sao kỳ vậy? Đáng lẽ là học càng nhiều thì phải đánh càng lẹ chứ. Mẹ Phượng nói rằng là cái đàn á, học kỹ thuật thì không có khó, nhưng mà học để có cái tình cảm và thấm trong cái cây đàn á thì nó phải tùy theo người. Và nếu mà bạn học với cái tư thế là bạn phải lấy bài, bạn phải lấy kỹ thuật, và bạn phải nhặt của chỗ này, nhặt chỗ kia thật là nhiều để cho mình để vào kỹ thuật, thì cái tiếng đàn của bạn rất là khó có tình cảm. Bởi vậy làm sao mà mình đánh như mình sống, mình đánh như mình trải nghiệm, thì lúc đó mới là diễn.
Dạ thưa cô, chắc là cái này nó không có trong kịch bản nha. Dạ nhưng xin phép nghe ý kiến của cô Thúy Hoang được không ạ? Tại vì đây là một cái sáng tác biến tấu của bài Sakura, trong đó có mẹ của Hải Phượng, đó là cô Thúy Hoang, nên là chắc là cô chia sẻ thêm chút xíu nha cô. Xem tới đây đó thì tôi rất là xúc động là anh Bửu Điền đã tạo được một cái chương trình không những làm cho nghệ sĩ, người biểu diễn được gần gũi đối với khán giả, mà còn thêm một cái là những ai mà ghiền đàn tranh như tôi thì có một bữa để được mà thưởng thức, để thấy rằng cái sự phong phú của đàn mình và mình hãnh diện. Mà mong rằng trong tương lai nếu có nhạc hội đàn tranh châu Á với các nước đem đàn tranh đến thì Việt Nam mình rất tự hào là có nhiều kỹ thuật của mình đưa ra mà họ rất là quý và họ rất muốn học hỏi. Một lần nữa cảm ơn ban tổ chức. Dạ cảm ơn những chia sẻ của cô. Dạ. Ngoài thời gian biểu diễn thì tới thời điểm nào thì Hải Phượng mới tập trung nhiều thời gian cho giảng dạy? Khi mà Phượng tốt nghiệp xong năm 1991 thì năm 1992 Phượng đoạt giải nhất của cuộc thi độc tấu đàn tranh toàn quốc lần thứ nhất. Sau khi đạt giải rồi á, Phượng cộng tác với lại đoàn ca nhạc nhẹ Sài Gòn rồi với đàn bông sen. Thì bắt đầu lúc đó là đi diễn rất là nhiều. Ở trong nước cũng có, nước ngoài cũng có. Và lúc đó là cái cuộc sống của mình nó cuốn theo ánh đèn sân khấu này, rồi khán giả này kia, với những cuộc vui chơi rất là vui. Mãi cho đến năm 1999, tức là chơi cũng hơi lâu, mẹ Phượng mới nói là thôi chơi đủ rồi, bây giờ đi vô dạy đi chứ. Phượng cũng chưa có quyết định, nhưng mà năm đó lại là năm mà Phượng thi vô cao học của nhạc viện. Thôi thi vô cao học thì mình sẽ dạy thỉnh giảng ở trong nhạc viện. Thỉnh giảng xong rồi là dạy chính thức luôn. Và không biết từ bao giờ Phượng lại yêu mến cái nghề dạy. Rồi những cái kinh nghiệm, gọi là kinh nghiệm xương máu ở trên sân khấu, bao nhiêu năm nay rồi mình lại truyền lại cho được những lớp đàn em. Khi mà các bạn ấy đánh được rồi mình cảm thấy nó có một cái gì đó nó vui khó tả lắm. Cũng loay hoay cũng 20 năm. 20 năm giảng dạy. Dạ, 20 năm giảng dạy. Chính vì vậy cho nên Hải Phượng có nói là một số bạn ngày xưa là học trò mà giờ trở thành bạn luôn, giờ chơi chung giống như chị em luôn. Và lát nữa đây thì chúng ta cũng sẽ được hội ngộ với cái gương mặt đó, rất là thú vị ạ. Trong cái chương trình Dấu ấn huyền thoại này á, Hải Phượng có muốn gửi một cái lời cảm ơn đến một ai đó, và cũng như là gửi một thông điệp nào đó đến thế hệ trẻ, đặc biệt là các học sinh của cô Hải Phượng? Trong ngày hôm nay thì người Phượng muốn cảm ơn nhất là mẹ của Phượng, là nhà giáo ưu tú Phạm Thúy Hoang. Sự dạy dỗ rất là nghiêm khắc của mẹ mà Phượng có ngày hôm nay. Bên cạnh mẹ còn có những người thầy như là giáo sư tiến sĩ Trần Văn Khê, nhạc sư Nguyễn Vĩnh Bảo, thầy Nguyễn Văn Đời. Đó là những người mà để cho Phượng nhìn theo cái cuộc sống, nhìn theo cái tình cảm, nhìn theo cái sự hết mình sống với âm nhạc dân tộc của các vị mà Phượng nghĩ rằng là mình cần phải đi theo. Người nữa xin cảm ơn tất cả các quý khán giả. Nhờ cái tình cảm yêu mến của tất cả quý vị mà chúng tôi, Phượng cũng như tất cả các bạn đều giống như là tiếp thêm nghị lực để có thể đi trên cái con đường này. Con đường rất là khó khăn nhưng mà đầy niềm vui, đầy hạnh phúc. Một lần nữa xin cảm ơn quý vị. Và bây giờ thì mời quý vị và các bạn chuẩn bị để bước vào cái phần trình diễn rất đặc sắc của Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay.
Dạ, xin được gửi lời cảm ơn chân thành và sâu sắc đến nghệ sĩ ưu tú Hải Phượng cùng với tất cả các anh chị em nghệ sĩ đã cống hiến cho quý khán thính giả một cái màn trình diễn hòn vọng phu trên cả tuyệt vời vừa rồi. Chắc chắn là giờ này Hải Phượng rất là nhiều cảm xúc. Có lẽ là Hải Phượng cũng muốn nói một đôi điều với lại quý khán thính giả cũng như là tất cả các anh chị em bạn bè đã đồng hành với Hải Phượng trong cái chương trình Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay. Kính thưa quý vị khán giả, thực ra thì sau khi diễn xong á, thì quá nhiều cảm xúc và thực sự là giống như là mình đã lấy hết sức ra để đánh rồi đó. Rồi bây giờ không biết nói gì, chỉ biết rằng là thay mặt cho tất cả các anh chị em trong chương trình, xin cảm ơn rất nhiều sự yêu mến của tất cả quý vị khán giả dành cho âm nhạc dân tộc nói chung, dành cho Kỳ Đàn Tranh nói riêng. Trước khi chia tay với tất cả quý khán thính giả của Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay, Colorman có một cái món quà nho nhỏ. Đây là cái kỷ niệm chương cũng như là một cái bản lưu niệm. Xin gửi đến nghệ sĩ ưu tú Hải Phượng. Xin cảm ơn.
Kính thưa quý vị khán giả, chương trình Dấu ấn huyền thoại do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Công ty Truyền thông và Giải trí Đường Quân thực hiện. Chương trình Dấu ấn huyền thoại được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7 và chương trình cũng rất hân hạnh được sự đồng hành bởi Colorman Fashion. Đến đây thì Dấu ấn huyền thoại xin được khép lại. Và một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán thính giả gần xa đã đón xem chương trình ngay tại sân khấu này cũng như là thông qua màn ảnh nhỏ, và hy vọng rằng đây sẽ là một cái tập rất là đặc biệt, tạo một cái cầu nối để gửi đến cho tất cả quý vị khán giả yêu âm nhạc, và mong rằng là âm nhạc truyền thống cũng như là cây đàn tranh sẽ tiếp tục bay cao, bay xa hơn nữa đến tất cả các bạn bè trên khắp năm châu. Xin gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả. Cảm ơn ban nhạc, cảm ơn tất cả các bạn. Cảm ơn. Rất hân hạnh được giới thiệu đến với quý vị và các bạn nghệ sĩ nhân dân Thanh Tuấn.